được. Em xin kính chào các bác. Hôm nay em sẽ giới thiệu các bác một bộ micro của hãng AAP, model là K500. Bộ micro này là được hãng Tân Cường là nhà nhập khẩu và phân phối chính thức. Đây là trên đầu, đây là đầu thu. Trên đầu thu có tem của Tân Cường và chữ ký tươi của công ty Tân Cường. Và đây là tay micro. Trong tay micro cũng có tem của công ty Tân Cường. Tem đảm bảo và chống hàng giả. Tem của nhà nhập khẩu và phân phối bên này cũng vậy. Micro này thì rất là chắc chắn, rất là xịn sò, rất là được làm rất là chi tiết và tinh xảo. Thể hiện cái việc là chất lượng nó rất là cao. Chiếc chiếc micro này có chất âm nói chung là rất là hay. Hát thì rất là nhẹ, bắt mic và hút mic ấy. Và chất âm thì tiếng rất là chuyên nghiệp và dày rộng, rất chi tiết, rất sáng sủa. Chất âm rất là hay. Đây là dây micro để dây kết nối giữa đầu thu và vang. Còn đây là adapter. Đây là hai cái chống lăn. Đây là pin đi theo. Micro này là bộ này là micro này là hàng mới 100% các bác nhé, hàng chính hãng mới 100%. Bên em đang bán bộ micro này là với giá 3,5 triệu. Bác nào quan tâm đến bộ micro thì xin hãy điện thoại trực tiếp cho em theo số điện thoại của Tuấn Anh Audio 0913 228143, hoặc là kết bạn Zalo với em để em gửi hình ảnh chi tiết và clip test của micro cho các bác nhé. Sau đây em xin cắm vào và hát thử một đoạn để các bác nghe thử chất âm của bộ micro này. Alo, alo, 1 2. Alo, 1 2 3 4. Alo, 1 2 3 4 5 6 7 1 2 5 6 7. Đôi mắt anh em là tất cả, là nguồn vui, là hạnh phúc anh dấu yêu. Nhưng anh ước gì mình gặp nhau lúc em chưa ra ngủ và anh chưa thuộc về ai. Sẽ cố quên khung trời hoa mộng, ngày về bên em tình mình đến rất nhanh. Anh sẽ cố quên lần đầu mình đến bên nhau, rộn ràng như đã dấu yêu
từ thuở nào. Em đến với anh với tất cả tâm hồn, anh đến với em với tất cả trái tim. Ta đến với nhau muộn màng trong đớn đau, một lần cho mãi nhớ thương dài lâu. Trong đôi mắt anh em là tất cả, là niềm vui, là mong ước trong thoáng giây. Anh sẽ cố quên rằng mình đã đến trong nồng nàn như đã dấu yêu từ thuở nào. Em xin cảm ơn các bác ạ. Xin cảm ơn các bác đã theo dõi video của em ạ. Em xin tạm biệt các bác ạ. Xin chào các bác.